근데 탄은 진짜 많아요. 걱정 안 해도 될 만큼 많은데 문제는 그 탄을 쓰는 게 우리나라만 있는 게 아니라는 거예요. 아니 우리 그러니까 산업별로 우리만 탄을 쓰는 게 아니고 탄의 종류가 여러 개가 있어요. Tức là than này khi mà trong một mỏ than này nó không phải chỉ có dùng mỗi cho là nhà máy nhiệt điện than đúng không? Nó sẽ dùng rất là nhiều công nghiệp khác nữa. 우리 쪽으로 갖고 오는 탄은 진정한 의미의 역청탄은 아니라. Thực ra là than được đưa vào nhà máy điện thì nó cũng chỉ là một phần thôi, chứ nó không phải là một cái phần chính trong các cái vai trò của than. 진짜 역청탄은 우리 못 써요. 왜냐면 늘 없어서 못 써요. Còn than mà dùng được nhiều nhất là cái than không thể dùng trong nhà máy điện được, là than nó rất là dính. 그래서 이거를 뭐라 그러지? 서멀콜이라고 무슨 용어가 있는데 제가 정확히 기억이 안 나요. 서멀콜이라고 이렇게 부르는데 요거는 발전소에만 적합한 탄을 따로 분류해서 갖고 오는 거예요. Than của nhà máy nhiệt điện thì là nó là cái loại than, thầy không nhớ tên chính xác của nó, tên khoa học của nó là gì, nhưng mà nó sẽ được phân loại riêng và chỉ đưa đến các nhà máy nhiệt điện thôi. 그래서 결론적으로는 탄이 부족한 게 아니고 탄이 발전소에 맞는 탄을 계속 하다 보면 단가가 올라가고 결국 경제적으로 더 어려운 탄을 살 수밖에 없는 상황이 되면 또 그거에 대해서 좀 우리는 또 기술적으로 좀 힘들고 이런 게 반복될 뿐 탄이 없어서 못 되는 건 아닙니다. 어떤 탄이든 갖고 와서 뺄 수는 있어요. Và cuối cùng thì kết luận là không phải than nó thiếu, có rất là nhiều than, nhưng mà cái than để phù hợp cho nhà máy điện ý, thì là khi mà dùng nhiều thì sau này để phân loại được than tốt dành cho nhà máy điện thì nó sẽ có hơn, tức là mức giá nó sẽ cao hơn, đến mức độ cạnh tranh của các lò than rồi có các mỏ than nó sẽ nhiều hơn, nó sẽ dẫn đến việc khó trong việc kỹ thuật ở trong nhà máy điện than của mình thôi. Còn than thì sẽ thiếu hơn. 탄은 우리가 스펙을 지금 제시를 하면 우리가 스펙을 제시하면 그걸 보고서 써야 돼요. Khai thác than như nào, tức là ví dụ như mình sẽ đặt than ở một cái công ty than đúng không? Thì họ sẽ đặt từ ở các cái mỏ than là để họ sẽ phải đào đúng cái loại than theo yêu cầu của nhà máy điện mà mình order ấy. 근데 더 이상 설명드리면 너무 이 긴 파트라서 이것도 이제 여기까지만 하고 좀 걱정하실 정도는 아니다라고 생각합니다. Nghĩa là cuối cùng mình sẽ không phải lo lắng về việc từ than đâu. 그리고 또 하나 BTU 이거 말씀하시는 거죠? BTU Vừa nãy mình có hỏi về BTU đúng không? BTU đúng không? 맞나요? Đúng rồi. BTU nó sẽ là 0.252 calorie. 그래서 제가 아까 계산을 대충 해봤습니다. 이걸. 이거라고 말씀하셨잖아요. 발전소가 아니요, 4797 đúng không? 4797이에요. 4707이요? 4797. 97이요? 아 그래요? 아 저는 이걸로 계산했습니다. 죄송합니다. Thầy, vừa nãy thầy tính cái trong cái sẵn là 4700 thôi. Thì thầy tính tạm nhá là 4700. 이게 그 유닛 브리티시 영국의 서멀 유닛이라고 그래요. Nó 그래서 là cái đơn vị của Anh. 열량의 유닛 중에 하나예요. Nó là một cái đơn vị tính của nhiệt lượng đó. Thì 4700 thì nó sẽ khoảng là 18650 BTU. 여기까지 하고 이제 조금 말을 좀 간결하게 해서 진행할게요. 여기 할 것도 많아서 그러면 이제 Mọi người muốn hỏi gì về BTU thì theo thầy đang tính là nó chỉ là một cái đơn vị tính về nhiệt lượng thôi. 여기 찢어놨다는 거 기억나시죠? 그리고 사이즈도 막 Thầy quay lại bài giảng nhé. Vừa rồi là khi mà nó cháy rồi dần dần nó sẽ tách ra đúng không ạ? Nó sẽ xé ra. 뜨거워서 바깥으로 막 나오려고 해서 안에 있는 먼저 기체화된 그 석탄 안에 있는 애들이 바깥으로 막 나오려고 찢어지면서 볼륨 커지고 그 안으로 산소 들어가면서 반응이 활성화되는 역할을 한다고 했잖아요. Vừa nãy như thầy nói là những cái thành phần gốc ở bên trong rồi nó cháy ở bên trong rồi nó sẽ bắt đầu nó phồng ra ngoài, nó sẽ tách ra ngoài đúng không ạ? Thì đấy là cái quá trình mà 그래서 이제 커지기도 하고 막 하다가 이제 이게 애쉬예요. 결국 이제. xong rồi thì dần nó to ra nhé, thì cái bên ngoài những cái tro nó sẽ bắn ra bên ngoài. 애쉬가 나왔을 때는 되게 작아요 처음. lúc đầu khi mà cho nó ra ngoài thì nó sẽ là những cái rất là nhỏ. 근데 phần rất là nhỏ. 보일러 내 온도가 높기 때문에 얘가 겉에가 끈적끈적한 상태로 변해요. Nhưng mà cho tại vì nhiệt độ trong lò rất là nóng, thế là cái
bề mặt của cho nó sẽ trở thành trạng thái nó rất là dính. 그래서 이게 눌러붙어요. Thế là nó sẽ dính vào với nhau. 그래서 전기 집중기에 잡히는 건 커요. Cuối cùng là nó sẽ đến cái phần mà hút ra ngoài, cho ra ngoài, nó sẽ to dần lên bởi vì là những cái phần của cho này nó dính vào với nhau. 요거를 말씀드리는 거는 전기 집중기의 사이즈, 전기 집중기에 잡힌 사이즈, 애쉬 사이즈가 원래 사이즈보다는 훨씬 큰 상태에서 발견되는 거라고 보시면 돼요. Tức là cái thành phần khi mà cháy xong thì cho này nó sẽ rất là bé, nhưng mà bởi vì là nó sẽ dính vào với nhau nên là khi mà mình hot cái ở phần hút cho ra bên ngoài thì cái kích cỡ của nó sẽ to hơn rất là nhiều. 그래서 제가 직접 재봤습니다. 옛날에 이거를 보일러의 점검창 인스펙션 윈도우라고 합니다. Ngày xưa ở nhà máy thì thầy đã từng mình xem có cái cửa sổ ở boiler ấy. 거기다가 그 세라믹으로 해서 이렇게 하고 직접 집어넣어서 죽을 뻔하게도 한번 재본 적이 있어요. 발전소에서. 세라믹이요? 세라믹이 접착성이 좋은 세라믹에다가 네. 애쉬를 직접 포집한 적이 한 번 있었어요. Thầy đã từng thử và thầy cho một cái mở cửa sổ ra xong có cái ceramic gọi là thủy sứ đưa vào để 화구처럼 이렇게 꽂다고 해요. để lấy thử cho ra bên ngoài kiểm tra. 근데 그거를 포집해서 툭툭 털어서 사이즈를 재면 굉장히 작은 거를 실제로 제가 쟀었습니다. 근데 그거는 위험한 일 하지 마시고 제가 해봤으니까. Nhưng mà đấy là thầy thử để trong phòng thí nghiệm ấy, tức là thầy sẽ lấy thử cho trong lò ấy để đo kích cỡ cho trước khi mà mình hút được nó ra ngoài ấy. Thì bình thường nếu mà cho nó ở trong đấy nó sẽ rất là nhỏ. Nhưng cái này nguy hiểm lắm, thầy bảo mọi người đừng có làm. Vì thầy đã làm rồi. Thì nó thì lên 이거 다 넘어가요. 지금 이거 하기 전에 이제 마지막으로 아까 궁금해했던 거 이제 모이스처 스펠링은 좀 틀려서 이해해 주시길 바랍니다. 모이스처 수분 Độ ẩm nhé. Thầy có biết sai là mọi người bỏ qua 애쉬 rồi cho này rồi 볼레타일 chất bốc đúng không ạ? 픽스 카본 이거를 아까 Rồi đến fix hormone đúng không ạ? Các phân cố định. 공업 분석이라고 제가 얘기했던 Nó 성분들입니다. là cái phân tích công nghiệp ấy, thì trong thành phần của than nó sẽ sau khi cháy nó sẽ như này đúng không ạ? 이 중에 이게 제일 이해하기 어려워서 제가 먼저 얘기하는 거고요. Cái chất đốt là cái khó hiểu nhất đúng không ạ? Là cái chất 모이스처가 đốt ạ. 예, 1번 모이스처가 많으면 Đầu tiên là độ ẩm nhé. 효율이 떨어집니다. Nếu mà độ ẩm càng cao thì hiệu suất nó sẽ càng thấp đúng không ạ? 그리고 지금 콜 핸들링하는 모든 과정에서 눌러붙어요. Tức là nếu mà độ ẩm cao thì ngoài ra nó sẽ còn dính vào tất cả những cái công đoạn mà mình vận chuyển than cũng như là trữ than. 콜피더에도 눌러붙고 콜파이프에도 눌러붙고 그리고 펄버라이저 안에서도 눌러붙고 콜 하역할 때도 눌러붙고 그래서 계속 장애를 줘요. 일단 기본적으로 Tức là 핸들링. nó là cái ảnh hưởng rất là nhiều, nó sẽ dính vào toàn bộ cái quá trình vận chuyển của trữ than, thì nó sẽ dính vào coil feeder và cái phần cấp than này, hay là dính vào cái đường ống dẫn than này, rồi nó dính vào cả tải than này, nói chung là nó sẽ dính vào đủ mọi nơi. 그리고 이 성분이 많으면 효율이 떨어지는데 어떻게 떨어지냐면 증발 잔열이라는 게 있습니다. Thì là nếu mà độ ẩm mà cao ấy, thì nó không ảnh hưởng là bởi vì nó sẽ độ ẩm thì nó sẽ 스프레이 레이턴트 히트라고 그래요. 레이턴트 히트. 레이턴트 증발 잔열을 숨어있는 열, 하이딩 thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái nhiệt đối lưu, nó bởi vì là độ ẩm ở bên trong than nhiều. 물이 들어가 보일러 안에 들어가면은 물이 그러니까 우리가 그 열을 만들어내야 되잖아요. 연료가. Thì khi ở boiler thì nó nhiên liệu của mình sẽ phải là có vai trò là sẽ để tạo nhiệt đúng không ạ? 근데 물이 들어가서 아무 일도 안 하면서 물이 반응도 안 하면서 자기가 액체였던 애가 기체 상태로 변하는 상변화를 겪어요.
thì nghĩa là từ cái độ ẩm ở trong than ấy, khi mà mình đốt thì nó cũng sẽ tạo ra là chính hơi từ cái độ ẩm của than đúng không? 약 이 정도 될 겁니다. 480. Nó sẽ khoảng 480 calorie trên 1 kg này. 그러면은 자기는 본인은 그 보일러의 온도를 올리고 물을 데우는데 기여를 하나도 못하면서 자기 혼자 성결을 하네요. 이 에너지 먹어서. Tức là độ ẩm của than là nó vừa không có tác dụng là tạo nhiệt trong boiler, không tác dụng truyền nhiệt mà nó còn làm mất nhiệt ở trong boiler của mình nữa. 우리가 이걸 수증기라고 부르죠. H2 가스와 상태에 대한 수증기. Thì thực ra nó từ độ ẩm này thì nó sẽ trở thành khí, và từ trở thành hơi thì nó có H2O thôi đúng không ạ? 베퍼라고 하죠. 베퍼. 근데 이렇게 해서 여기서 먹어요. 그러면 우리가 보일러를 때우는데 기여를 하나도 못하죠. Tức là nó còn hút các nhiệt 잡아먹으니까 mà 방해만 nó 되죠. không có tác dụng gì trong việc là tạo nhiệt ở trong boiler của mình. 그래서 높으면 안 되는 겁니다. 얘가. 그래서 낮은 게 좋은 겁니다. Thế thứ nhất là độ ẩm của than nó sẽ phải thấp này. 두 번째 애쉬. Thứ hai là cho. 애쉬는 이번 시간에는 애쉬에 대한 얘기를 진짜 많이 할 겁니다. 제가. Thì đến đây là mình sẽ nói nhiều hơn về phần cho. 애쉬는 돌덩이죠. 그냥 돌덩이, 스톤. Nó cho thì nó dạng là một khối như là một cái khối đá vậy ạ. 미네랄 스톤이라고 보면 되는데 그러면 Mineral stone là 그럼 얘네들도 완전히 기여하는 건 아닌데 지금 열심히 그 아까 그 반응해서 발열을 하진 않겠죠. thì nó sẽ không có là phản ứng hóa học để tạo ra nhiệt đúng không? 적은 게 좋습니다. 그래서 Thế nên là nó cũng phải ít thì mới tốt. 그리고 애쉬는 슬래깅, 파울링 두 현상이 있습니다. Cho thì nó sẽ có là hai hiện tượng là slagging với là fouling. 슬래깅, 파울링. 슬래깅이 더 심화되면 Nếu mà slagging mà nó nghiêm trọng ấy, 클링커로 변합니다. nó sẽ chuyển thành cái clinker, hoặc cái clinker là cái gì không ạ? 야, Clink. 처음 들어보죠? 요번 시간에 이게 메인이에요. 요번 시간에. Đó, thầy sẽ giải thích về phần này, thì sẽ giải thích về slagging với là clinker. Nó là phần clinker là cái mà 그래서 여기까지 cái cho 하고 nó bám vào thành nhé, cho cứng mà nó bám vào thành, đúng không? Thành của cái boiler của mình nhé. 3번 Nó 볼렌타인. xỉ cứng, xỉ là thành. 그럼 이거 나중에 다시 설명합니다. Ví dụ thầy. 3번 볼렌타일은 아시죠 이제? Còn cái chất bốc thì vừa nãy thầy đã nói rồi đúng không ạ? 초기 연소를 원활하게 해준다. Thì chất bốc này nó là cái mà yếu tố quan trọng để cho cái quá trình đốt ban đầu nó tốt. 높으면 언번드 카본이 줄어들어서 좋다. Nếu mà chất bốc mà nó cao thì nó sẽ ít tạo thành những cái than không cháy, nên là nếu mà càng cao thì sẽ càng tốt. 근데 조금의 단점이 있어요 얘가. Nhưng mà nó lại có một cái điểm không tốt, nó có một cái điểm yếu. 첫 번째로 말씀드리고 싶은 건 휘발분이 너무 많으면 자연발화가 많이 일어납니다. 자연발화. 자연발화라고 그냥 저장했을 때 혼자서 타는 거, 보일러가 아니라 바깥에 야드에서 타는 거. Thì tức là cái chất bốc này nó có điểm tốt là nó sẽ giúp cho quá trình cháy lúc đầu sẽ dễ dàng hơn, nhưng nó có một cái điểm yếu nhỏ, đấy là nó cũng có thể là nó tự cháy lúc mà mình trữ nó. 또 위에 높으면 자연발화 많이 나실 겁니다. 사실 여기. Nếu mà nó chất bốc của nó cao thì nó còn có thể khả năng nó tự cháy. 그리고 이미 그 여기에서 쓰고 있는 그 발열량을 봤을 때 이미 휘발분이 높은 탄을 쓸 거라고 예상됩니다. Thì theo thầy thì thầy nghĩ là bên mình cũng sẽ dùng loại than có chất bốc này tỷ lệ cao. 그래서 자연발화. 그 다음에 Sẽ có 자연발화고 thể là có trường hợp là nó bị cháy tự nhiên. 자연발화가 일어나면 화재 위험도 있고 그 다음에 열량도 감소돼서 효율도 떨어져요. Thì nếu mà cháy tự nhiên thì nó dẫn đến việc là thứ nhất là nguy hiểm, có thể dẫn gây cháy. Thứ hai là nó cũng sẽ làm giảm hiệu suất của than đưa vào lò để cháy. 그
그리고 휘발분이 높은 탄이 발열량이 낮은 탄인 거는 그냥 일반적으로 그렇게 되어 있어요. 휘발분이 높으면 발열량이 낮아요. Thì nếu mà cái tỷ lệ chất bốc nó cao ấy, thì nó thường là hay có ở những cái than mà 그래서 có thể 휘발분이 có ở than nhiệt thấp nữa. 그래서 여기가 휘발분이 요 플랫가 휘발분이 높을 것이라고 생각을 하고 있는 겁니다. Theo cái nhiệt trị của than của mình, thầy đoán là cái chất bốc của than của mình sẽ cao. Cái tỷ lệ chất bốc của than của mình 단점 제가 두 가지 얘기했잖아요. 한 가지 더 세 번째 거는 뭐냐면 có một cái nữa 휘발분이 높으면 펄버라이저에서의 파이어가 발생하는 경우가 많아져요. nhiệt trị cao có một cái điểm yếu cuối là có thể nó còn cháy trong cái quá trình nhiệt than nữa, nó cháy ngay trong cái máy nhiệt than của mình. 가를 때 불꽃이 튀어서 휘발분과 같이 화재를 일으키는 거예요. Tức là khi mình nghiền ý, nó sẽ cái chất bốc này nó tạo ra các cái tên lửa, xong rồi nó sẽ cháy ở trong đó, có thể là tạo ra cháy ở trong máy nhiệt than. 휘발분이 40%를 넣으면 안 넣어. 우리도 안 넣어요. 아예. 이렇게 단독으로 안 넣어요. Những cái than mà có chất bốc trên 40% là sẽ không dùng một mình cái than đó. 펄버라이저에서 화재가 나면 보통 폭발성 화재가 나는데 그게 콜파이프까지 같이 타버립니다. Nếu mà nó xảy ra cháy ở trong máy nghiền than ấy, nó sẽ thường là nó sẽ gây ra nổ, và nổ ngoài ra nó còn ảnh hưởng cháy lên cả, nó làm nổ cả cái phần đường ống dẫn than vào nữa cơ. 그래서 요거는 이렇게 이제 이걸 이해하니까 이런 내용이 가능한 겁니다. 이제 이게 무슨 역할을 하는지. chất bốc đúng không ạ? 그리고 픽스 카본은 결과적으로는 픽스 카본이 많으면 발열량이 높은 탄이라고 보시면 돼요. Còn fix carbon là carbon cố định, là than mà có thể cháy được tốt đấy, thì là nó sẽ là cái một phần chính khi mà cháy than. 자, 이제 딴 데서 이 얘기를 듣기가 어려워서 제가 이런 걸 되게 많이 얘기하는 편이에요. 다른 데서 뭐 책을 보시면 나머지들은 나올 텐데 슬래깅, 파울링, 클링커가 뭐냐 이거를 정확하게 알려드리려고 제가 이거를 중점적으로 말씀드려요. Thì phần này thì thầy sẽ giải thích kỹ về stretching này, rồi fouling, rồi clinker là cái gì ạ? Thì cái này thì thêm sách thì sẽ có phần nào nó giải thích kỹ như cái bài giảng của thầy ạ. 보일러. Đầu tiên là đây là cái boiler nhá. Đầu tiên là về đóng xỉ nhá. Đầu tiên là 애쉬. boiler này xong rồi sẽ ra cho, đúng 애쉬가 không? Nhưng mà đốt than thì nó sẽ cái chấm đó là xỉ. 커졌죠. 아까 붙는다고 해서 들러붙는다고 커졌죠. Đầu tiên là nó nhỏ như thầy nói, là sau rồi nó dính vào với nhau nó sẽ thành to lên, đúng không ạ? Cái cỡ nó sẽ to lên này. 수냉 벽에 달라붙었어요. Xong rồi nó to lên, nó bay, nó dính vào cái tường làm lạnh của boiler. 그래서 저렇게 층이 생겼어요. Thì nó sẽ tạo thành một cái lớp ở bên cái tường đó. 층이 생기면 어떻게 될까요? 층이 생기면 가장 안 좋은 거 첫 번째로. Nếu mà nó tạo một cái lớp dính vào cái tường như này thì cái điều gì cũng tốt ạ? 아실 것 같아요. Nói chân ra cái giải ạ. 오케이. 열 전달이 안 됩니다. 열 전달이 안 되는데 점점 두터워져요. Dần dần là nó sẽ dày dần lên. 그러다가 자 여기가 이제 하이 템프 존이잖아요. Cái phần giữa là cái phần mà nhiệt độ cao, đúng không ạ? Ở trung tâm là nhiệt độ cao. 그럼 얘가 성장해서 이렇게 막 튀어나왔어요. 여기 커졌어요. 그럼 여기서 dần dần nó cái lớp tròn nó bám dính vào cái tường đấy, nó dày dần lên. 우리 도자기라고 여기도 있나? 포틀. 도자기. 도자기 있나? 우리나라처럼 굽는 도자기. 있어요. 굽는 도자기처럼 얘가 딱딱해지는 거예요. Nó giống như kiểu là mọi người biết là mình nung sứ không? Dần dần thì nó sẽ cứng vào, nó như kiểu là nó được nung á, thì nó sẽ cứng vào luôn, cái phần tròn này nó sẽ cứng. 영어로는 이거를 신터링이라고 그래요. Thì tiếng Anh của nó là sintering. 뭐냐면은 애쉬가 이렇게 있었잖아요. 엄청 뜨겁잖아요. 그럼 Đầu 여기가 tiên 이렇게 눌러붙어요. là cho đầu tiên nó nhỏ nhưng xong nó dính vào với nhau này. 그러다가 하나처럼 이렇게 돼버리는 거예요. Xong rồi dần nó dính vào nhau thành một cái khối luôn. 그리고 더 단단해지는 거죠, 계속. Dần thì nó được nung nóng nên là nó sẽ cứng. 그 매달려 있다가 어느 날 잠깐 보시면 이렇게 하나 제가 빼먹었는데 이 전에 눌러붙었죠. 아까 Đầu tiên 눌러붙었죠. là thấy nó dính vào rồi đúng không? 거기서 이제 눌러붙었으면은 뜨거워하면서 질질 흐르는 놈들도 있을 거잖아요. Đầu tiên là khi mà nó dính
벽면에서. trước nó dính vào thì sẽ lúc mà nóng có những lúc mà nó sẽ chảy xuống, 흘러내리는 애들 있거든. 뜨거워서. sẽ có những phần nó sẽ chảy xuống này. 보일러 내에서는 녹아 흐르는 애들도 있어요. 뜨거워서. Cũng có những phần 돌덩이들이. cũng có những phần mà nó nóng nên là dẫn đến nó bị chảy. 그 단어를 슬래깅이라고 하는 거예요. Cái đó thì 흘러내리는 느낌. slacking tức là cho nó dán, nó dính vào tường xong rồi nó có một phần nó chảy thì được gọi là slacking. 그래서 슬래깅이 심화되고 더 두꺼워지면은 이제 저런 신터링 현상을 거쳐서 클링커라는 게 형성되는 딱딱한 애쉬라고 보시면 돼요. 뭉쳐지. Đó, sau đó khi mà có cái phần nó chảy rồi đúng không? Cái phần chảy gọi là stacking này. Sau đấy nó dính tiếp, nó cứ dính xong rồi thì một thời gian nó cứng lại, nó sintering là nó bị gần như bị nung á. Nó dính lại mà nó cứng lại thì nó được gọi là clinker. 너무 많이 커지면 이제 무거워져서 그래비티 포스를 받잖아요. 그 중력을 받아서 떨어지잖아요. Sau khi mà nó cứng lại rồi đúng không ạ? Dần dần nó sẽ nặng lên, cái khối lượng của nó chắc là nó nặng lên. Thì bởi vì là do trọng lực mà thì nó sẽ rơi xuống. 클링커. 아, 이렇게 돼. 슬래깅. Có từ đầu tiên là slacking đúng không ạ? Clinker. Slacking xong rồi chuyển đến thành tình trạng tiếp theo là slacking, clinker. 클링커. 아, 드롭이라고 그러는 드롭. Sau đấy thì nó cứng, nó nặng đến một thời điểm mà nó nặng Cô- nó cô- sẽ bị rơi xuống do lực từ trường đúng không? Nhầm do lực 떨어지는 거예요. đất 떨어지는 đúng 거. không ạ? 떨어지는 거죠. 클링커가 떨어지죠. Nó nặng là nó sẽ rơi xuống á. 이렇게. Đó, nó rơi xuống như vậy. 그러면 트립 발생합니다. Nếu mà nó rơi xuống là dẫn đến tình trạng là bị trip á. 트립. 이거는 왜 트립이 날 거라고 생각하십니까? Mọi người tại sao là nếu mà nó rơi xuống như này nó dẫn đến là bị trip ạ? 작은 놈들은 트립이 안 나는데 큰 놈은 트립이 나. Nếu những cái nhỏ thì nó sẽ không bị trip đâu, nhưng mà nếu mà những cái mảng rất là lớn nó rơi xuống thì nó sẽ bị trip. 큰 놈이 떨어지면 평상시에는 잠비 오듯이 계속 떨어져요. 이런 애시 그 클링커 트립. Những cái clinker bình thường á thì là trong lúc vận hành lò boiler của mình thì lúc nào nó cũng sẽ rơi những cái mảng nhỏ, rơi như là mưa xuống á, những cái mảng nhỏ của nó cũng đã rơi rồi. 잠비가 안 나면 더 위험한 거예요. 잠비로 계속 탱크들이 떨어져 줘야 되는데 안 떨어져요. 한동안 이상하게. Nhưng mà nếu nó sẽ nguy hiểm trong tình trạng là những cái clinker này nó không rơi như là mưa, nếu mà trong lò của mình mà những cái clinker này nó không rơi nhỏ xuống thì đấy là tình trạng nguy hiểm. 어딘가에서 보일러 범들, 스냉벽 등 보일러 범들이나 이런 데 붙어 있다가 굉장히 크게 성장해서 꽝 떨어졌을 때 순식간에 논에 압력이 돼갑니다. Thì nếu mà nó không có tình trạng rơi nhỏ như mưa mà tức là có một cái đoạn nào đấy ở trên tường của mình bị dính một cái mảng clinker rất là lớn, thì khi mà nó rơi xuống ấy, thì là nó sẽ tạo ra trong một cái thời điểm ngay lập tức nó sẽ làm biến đổi áp suất ở trong boiler của mình. 그래서 압력이 변동이 커져서 트립이 나는 거예요. Thế nên là cái sự thay đổi của áp suất rất là lớn nó dẫn đến là bị trip boiler. 그래서 보일러 노매압 변동 트립으로 발생 가능성이 있는 게 큰 크레이커입니다. Thế là cái khả năng mà dẫn đến trip ở boiler của mình do bị clinker là nó rơi xuống là có, và những cái clinker này nó phải rất là lớn, nếu mà nó bị đóng lại lớn thì nó sẽ dẫn đến là nó rơi xuống làm trip lò. 이게 이제 상부 버전에도 이렇게 둘러붙어 있죠. 이런 애들이 떨어진 거예요. Mọi người nhìn đấy là những cái hình ảnh thực tế đó là nó bị dính, cái clinker nó dính ở phía bên trên của lò. 이렇게 끝에도 이렇게 붙어 있죠. Đó, nó dính ở phần phía bên trên của boiler đó. 벽면에도 크랭크들이 이렇게 붙을 수 있어요. Ở tường cũng có thể dính, hoặc là phần phía bên trên cũng có thể bị dính clinker như vậy. 크랭커가 떨어진 모양을 보면 예측이 가능할 때도 많아요. 이 붙어있던 이 배관의 사이드를 이렇게 물고 모양새가 나와요. Nhưng nó khi mà mình nhìn thấy những cái, mình kiểm tra những clinker nó rơi xuống thì mình cũng phải biết được là tùy theo hình dạng của nó để biết được nó đang bị dính ở 이렇게 đâu. 생기면 이 배관을 물고 있었다는 게 이렇게 Nếu mà nó dính mà có cái lỗ giữa thì mình sẽ biết được là nó dính ở đường ống đúng không ạ? 모양 그리고 이 벽면은 판상으로 이렇게 떨어지는 경우도 있고 모양을 보고 럭비공이라고도 하고 약간 플레인 판상이라고 플레이트 판상이라고 Nó sẽ có cái hình dạng của cái clinker này rơi xuống thì mình biết là nó sẽ dính ở đâu. Ví dụ là nó là một cái tảng phẳng này thì có thể là dính ở tường này, rồi nó có, nếu mà giống như cái hình vẽ của thầy là dính ở đường ống, nó có một cái lỗ giữa
예측을 하기도 하는데 이게 기본적으로 이제 클린커라는 걸 Ờ, 말씀드리는 cái này chính là khái niệm về twinkle. 자, 그러면 이제 슬래깅 인덱스라는 게 있어요. 슬래깅 인덱스. 슬래깅 아까 이거 녹아 내리는 거라고 했잖아요. 벽면에서. Nó sẽ có những cái gọi là stacking index, là tức là cái chỉ số liên quan đến những cắm xỉ. 이게 이제 주가별 1년간 총 분석 결과를 데이터화시켜서 제가 정리한 겁니다. Cái này là cái bản data của thầy, là thầy 이거 과거 자료긴 한데 2012년. từ năm 2012, lúc đấy là thầy đã lấy các cái dữ liệu của từng đất nước trong vòng một năm để thầy phân tích ra được cái dữ liệu này. Là 애쉬, bản của chính thầy phân tích rồi. 애쉬 안에 이 성분들이 애쉬를 분석하면 또 요 성분으로 나눌 수가 있어요. Khi mà đây là thầy phân tích cho nhé, phân tích cho của từng than của từng nước, thì khi mà phân tích cho trong cho nó cũng sẽ có những thành phần hóa học như vậy như trên cái bảng. 이거 랩이 없으면 이거는 송장 데이터에 또 나와 있어요. Nhưng mà nếu mà trong mình không có phòng lab ấy, mình không có phòng nghiên cứu, thì là ở trong cái đơn đặt hàng của mình, khi mà họ chuyển về ấy, thì nó cũng sẽ có những thông tin này ở trong cái đơn đặt hàng của mình. 그래서 아까 그 성분들을 위에 있는 이 성분들을 베이스라고 우리가 부릅니다. Những cái thành phần ở phía bên trên, những cái thành phần hóa học bên trên thì nó được gọi là base, là cơ bản nhé. 그리고 밑에 있는 성분들을 엑시드라고 불러요. Ở dưới base, ở dưới là sẽ là axit, thành phần liên quan đến axit, ở trên là bazơ, ở dưới là axit. 그래서 BA 레이쇼라는 어떤 지표가 있어요. Nó có một cái bảng gọi là tỷ lệ BA. 그래서 요거를 대입해서 BA에다가 여기 아까 SiAlTi Nó sẽ có thành phần axit đúng không ạ? Từ cái tỷ lệ nào? SiAlTi를 Đó, Si này, 더하고 nó An với Ti này. 나머지를 더해서 나눠주면 그게 그 값이 BA 레이쇼예요. Thì từ từ những cái giá trị bảng ở đây, cái con số của cái bảng này, thì mình sẽ tính ra được cái tỷ lệ BA. 그래서 이렇게 컬큘레이션 계산을 하면 Mọi người nhìn xuống bên dưới nó có cái công thức tính đó. 이거는 뭐 이게 절대적인 건 아니라 제가 조사한 그 자료 내에서입니다. Cái này là thầy đang ví dụ về cái con số mà thầy tính. 이렇게 숫자로 표현이 되잖아요. Ở đó thì mình cái cách tính của mình là, ví dụ mình sẽ cộng công thức cái chỉ số của các cái thành phần hóa học kia chia cho tỷ lệ axit đúng không ạ? Thì sẽ ra từng con số của từng nước. 0.4에서 0.7 사이에 있을 때 가장 슬래깅이 많다라는 어떤 지표. Sau khi mà mình tính từ cái bảng con số từ bảng ra để mình tìm ra được các cái con số của từng nước rồi, thì sẽ theo cái tỷ lệ BA ấy, thì nó sẽ có cái kết quả là nếu mà cái hiện tượng cái tỷ lệ BA nằm trong khoảng 0.4 đến 0.7 thì sẽ cái tỷ lệ mà bị đóng xỉ là sẽ rất mạnh. 보시면 이제 계산했더니 인도네시아, 유나이티드 스테이츠, Thì mọi người xem sau thầy tính thì ra được cái tỷ lệ BA của từng nước rồi đúng không ạ? Thì mọi người nhìn thấy ví dụ như là Indonesia này, Indonesia đó là tỷ lệ BA của nó 0.4 nhá. 근데 이게 Xong rồi 이게 왜 tiếp tục là 그러냐면 Mỹ cũng là 0.4 근데 이게 trên vùng. 오해를 하면 안 되는 자를 이렇게 제가 세풀러는 건데 오해하면 안 되는 게 이 나라들도 고열강도나고 전량도 많아요. 근데 저희가 썼던 탄을 기준으로 해서 요 예시를 보여주기 위해서 한 거라서 이 나라는 뭐 슬래기 많이 나는 건 아니에요. Cái này là bản ví dụ cái than ở nhà máy của thầy thôi nhá, chứ mọi người không nên hiểu nhầm là nước này là tỷ lệ đóng than tốt, đóng than nhiều, nước kia là tỷ lệ đóng than ít, mà chỉ là ở cái năm 2012 đấy, toàn bộ những cái than ở cái nước này mà nhà máy của thầy có dùng thì thầy tính tỷ lệ than năm đó cung cấp cho nhà máy của thầy thôi. 단지 계산하는 거 보여주는 건데. Nó chỉ là cái ví dụ để chỉ cho mọi người cách tính làm thế nào để biết là tỷ lệ đóng xỉ ít hay là nhiều thôi. 그러면은 인덱스가 무지하게 많아요 이게. Thì có rất là nhiều những cái con số đúng không ạ? 운전을 하거나 아니면 생활을 여기 오퍼레이팅을 지속하면서 아 우리는 이거 쓸래 정해서 쓰는 겁니다. Thì
nó có rất là nhiều chỉ số khác ấy. Thì cái này sẽ tùy trong lúc vận hành của mình thì mình quyết định là mình lấy cái chỉ số nào để làm chỉ số chính. 그래서 발전소마다 다 다른 그 지표를 신뢰하고 있는데요. Tại mỗi nhà máy nó sẽ có một cái chỉ số mà mọi người tin tưởng nhá, thì là mình sẽ tùy theo từng nhà máy nữa không. 근데 기본은 BA 레이쇼를 기본으로 한다는 걸 봤어요. Nhưng mà thường là cơ bản là sẽ tính, mọi người sẽ dựa trên cái tỷ lệ PA này để mà biết. 수많은 지표들은 다 잘 안 써요, 솔직히. Thường là có rất là nhiều chỉ số liên quan đến đóng xỉ, nhưng mà cái được dùng nhiều nhất vẫn là cái tỷ số, cái tỷ lệ PA. 이 중에 Thì chỉ số khác là ít khi dùng lắm ạ. 그러니까 나머지는 쓰는 데는 아예 못 봤고요. 이거 쓰는 데 봤고. Với những cái khác thì thầy chưa thấy bên nào dùng. Thường là cái Fusion Selecting Index là cái đầu tiên thì cũng thấy có bên dùng rồi. 뭐 이건 거의 안 쓰고 Ở bên dưới thì hầu hết là không 이거 쓰는 dùng. 데는 본 것 같아요. 뭐 이렇게 뭘 쓴다는 건 아니지만 어쨌든 그 BA 레이저만 알아두시고 나중에 이런 예를 들어 클릭커 문제가 발생하거나 슬랙 문제가 발생하면 한번 뒤져보면 돼요. Thì mọi người chỉ cần biết là có một cái gọi là cái tỷ lệ PA ấy. Nếu sau này trong nhiều ví dụ mình bị đóng xỉ nhiều ấy, thì mình có thể xem lại cái tỷ lệ PA của nhà máy mình là như thế nào. 이제 한 가지 더 이제 여기 있었죠. Có 슬랙이 một cái nữa là founding đúng không ạ? 슬랙이 많아지면 클랭커가 또 생길 가능성도 높아지고 그 다음에 파울링이라는 게 있어요. Cái gì nói thì là có slacking đúng không? Sau sẽ là đến clinker, sau clinker là sẽ có một cái khác nữa là fouling. Fouling là cái tỷ lệ bám bẩn nhé, là cái phần bám bẩn. 이 파울링도 좀 어려운 개념이긴 한데요. 여기 뭐 이것도 이제 다른 데서 좀 듣기 어려운 개념이긴 한데 파울링은 이게 이제 책으로 이해하기가 너무 어려워서 그래요. Cái fouling này cũng là một cái quan trọng. Những cái này trong sách nó sẽ ít giải thích lắm ạ. 아까 애쉬가 있으면 Vừa nãy là có ví dụ có cho đúng không ạ? Có S. 우리가 탄에서 아까 벌레 타일이라는 게 빠져나온다고 그랬죠. 온도가 너무 뜨거운데 바로 들어갑니다. Ví dụ như vừa nãy thì nói về cái chất bốc, khi mà nhiệt độ nó nóng đến nhiệt độ của nó thì chất bốc nó sẽ có xu hướng là nó thoát ra ngoài đúng không ạ? 그러면 애쉬에도 뭔가 안에서 기체되고 싶은 아이들이 있지 않을까요? Vừa nãy là S là cho của nó là cũng là những cái mảng dính ở bên trong phân tử đúng không? Thì nó cũng sẽ có một phần nào đấy là nó muốn ra ngoài và nó biến thành 얘네들도 튀어나올 거 아니에요. nó cũng sẽ bắn ra ngoài như vậy. 그러면 똑같은 현상이 벌어져요. 좀 커져요, 사이즈가. Khi 풍선에 바람 불듯이. khi mà những cái phần tử cho bên trong nó muốn thoát ra ngoài thì nó cũng sẽ làm 그리고 이 안에서 phình 튀어나와요. ra cái phần tử than nó phình ra. 좀 다공성 만들면서 튀어나오겠죠. 그 구멍이 많은 걸 만들면서 튀어나오겠죠. Nó sẽ tạo ra các cái lỗ trống để mà nó bắn cho ra ngoài. 이때 튀어나오는 이거 보일러에서 그 보일러의 폐 안에서 뜨거워서 나오는 이 가스에 해당하는 성분을 바로 파울링 성분이라고 합니다. 파울링 성분. Thì những cái cho này nó cũng sẽ có những cái thành phần hóa học để nó biến thành khí, và những cái thành phần khí của trong cho này nó chính là cái hiện tượng nó để gây ra những cái fouling này bám bẩn. 대표적으로 칼륨, Ví dụ như là kalium này 나트륨. hoặc là natrium này. 그래서 이 성분은 낮은 온도에서 튀어나와요. 그래서 얘를 또 다공성 또 부피 커지게 만듭니다. Thì là những cái ví dụ như là những cái thành phần hóa học ở trong cho mà nó có thể biến trở thành khí và nó sẽ bắn ra ngoài ấy, thì nó lại chính là nguyên nhân chính của những fouling bị bám bẩn này. 그래서 NA와 K를 보통 합치거나 NA를 쓰거나 해서 그걸 파울링 인덱스라고 만들어놨어요. Thì nó sẽ có một cái chỉ số liên quan đến fouling thì bám bẩn thì thường nó sẽ liên quan đến thành phần hóa học là Na hoặc là K. 그러면 파울링은 인덱스는 왜 여기서 이게 나왔잖아요. 그럼 얘가 왜 문제가 될까요? Thì lúc này là cái thành phần hóa học này nó ra ngoài rồi đấy, thì tại sao thành phần hóa học này lại gây ra vấn đề? 어떤 문제를 일으킬까요? 이 파울링 나온 성분들 KNA. K hoặc là Na ấy, là những cái thành phần hóa học của cho nó bắn ra ngoài ấy, thì nó sẽ tại sao nó lại có vấn đề đấy?
보일러에서 파울링이 여기서 막 이렇게 애쉬에서 이렇게 나왔잖아요. ví K하고 dụ LA. như là trong boiler nhé. 예. Đó những cái thành phần hóa học là K hoặc là Na nó bắn ra từ tro ấy. 위에는 상부에는 번들이라는 배관들이 있죠. Ở trên nó sẽ có những cái đường ống ở bên trên đúng không ạ? Của boiler. 근데 얘네들이 위로 가면 온도가 떨어지잖아요. Khi mà nó đi lên trên thì nhiệt độ nó sẽ giảm đúng không ạ? Khi đi lên phần phía trên của boiler thì nhiệt độ nó giảm. 잘 나오기는 했는데 온도가 떨어지니까 액화되거나 고상화되는 거예요. Thì là khi mà nó đi lên trên nhưng mà nhiệt độ giảm xuống thì những cái thành phần này nó sẽ trở thành 가스로 잘 chất 나왔는데 dính. Lúc đầu nó thành khí nhá. 근데 여기 가서 이제 리퀴드 되는 거죠. Xong rồi lên trên thì nó sẽ trở thành cái chất dính hoặc là nó sẽ trở thành chất lỏng. Khi mà nhiệt độ lên phần nhiệt độ thấp á, 리퀴드가 되는 거죠. 그럼 리퀴드가 되면 어떻게 돼요? nhưng mà khi mà trở thành chất lỏng, 액체가 되면 그러면 눌러붙겠죠. khi mà nó đi lên á, từ khí này nó biến thành chất lỏng đúng không? Thì nó sẽ dính vào những cái phần kia, dính vào những cái đường ống bên trên á. 그럼 눌러붙으면 어떻게 돼요? 끈적끈적해지면서 눌러붙겠죠. Thì là bởi vì nó là chất lỏng đúng không? Khi mà nó dính vào thì nó sẽ dính nhớp đúng không ạ? 그러면 여기에서 이제 애쉬가 이제 마지막에 이제 애쉬만 남아서 넘어갈 거잖아요, 거의. Xong rồi cuối cùng nó sẽ có tro đúng không? 가다가 애쉬가 눌러붙는 거예요, 여기에. Thì tro bay của mình nó bay lên á. Xong rồi cái vừa nãy là những cái thành phần nó khí nó biến lên thành chất lỏng nó dính đúng không? Đầu tiên nó dính vào đường ống trước xong rồi tro bay lên thì nó lại dính tro vào đó. 눌러붙잖아요. 이렇게 되는 걸 이제 파울링 현상을 종합적으로 보면 이런 현상입니다. Thì cái hiện tượng fouling, hiện tượng bám bẩn là cái hiện tượng này. 이거 눌러붙으면 어떻게 돼요? 아까처럼 뭐 필터링은 안 하겠죠. 녹진 않겠죠. 근데 클링커는 될 수 있죠. Đó thì khi mà nếu mà nó bị fouling nó cũng có thể từ cái 나중에 fouling này nó có thể 콩 떨어지고 biến thành clinker và biến thành những cái mảng bám cứng, sau đấy thì nó cũng có thể rơi xuống. 달라붙어 있다가 또 하나는 통풍의 이 흐름이 있잖아요. 흐름을 막아요. Hoặc là nó sẽ có gây ảnh hưởng đến việc là thông gió. 이 배관이 이렇게 있으면 이렇게 배관사를 슉슉슉슉 지나다니는 잘 지나다닐 거 아니에요. 에어가. Thường là những cái không khí nó sẽ phải đi qua rất là tốt ở cái đường ống này đúng không ạ? Ở phía bên trên. 이게 가기가 어려운 거죠. Thì nhưng mà giữa những cái đường ống nó bị dính bẩn này thì nó sẽ làm hẹp những cái khe đó để thông gió. Thì là sẽ ảnh hưởng đến cái quy trình thông gió nữa. 그리고 상부건들이나 요쪽에서 벌어지는 거를 Thường là nó sẽ xảy ra hiện tượng này ở phía bên phần phía trên của boiler. 하이 템퍼레이처 클로전 Rồi. 여기 고온 부식 Nó sẽ còn liên quan đến cả phần tò mò nhiệt độ cao nữa. 하이 템퍼 클로전 그리고 여기에서 벌어지는 일은 로우 템프 클로전 하이 템프 클로전 오케이? Rồi nó sẽ có hai phần nếu mà ở phần bên trên 이거는 đấy là high tempo fusion là 하이 템퍼 클로전은 tò mò nhiệt độ cao hoặc là 파울링 현상으로 발생한다고 보시면 거의 되고 tò mò. 로우 템퍼 클로전은 워터와 이 워터 모이스처와 그 다음에 Thì là nó sẽ là ví dụ độ ẩm đúng không? HCl, H2SO4, 황산, 염산 이것들은 여기서의 부식을 일으키는 거고 오케이? Cái thành phần mà 그리고 파울링 성분은 여기서 부식을 일으킵니다. 아무래도 너 지워서 쓰시면 안 될까요? 이렇게 너무 많아져서 할 얘기가 특별히 있어서 아무래도. 그래서 이게 사고로 지금 이게 칠판에서는 너무 오래 걸려요. 지우는 거. 자. Thì nói đến việc ăn mòn nhé. Ăn mòn là do cái yếu tố, do cái nguyên tố hóa học nào gây ra việc ăn mòn đó. Đó.
그 다음에 여기 애쉬가 눌러붙잖아요. đầu tiên là 애쉬가 như 애쉬가 vừa rồi 눌러붙잖아요. đúng không, là mình biết là cái thành phần hóa học của tro biến thành khí lên trên là thành chất lỏng, xong rồi nó sẽ bám tro vào đấy. 애쉬가 눌러붙으면 애쉬가 여기는 온도가 600도씨는 충분히 될 거예요. Nhiệt độ trên đó nó khoảng khoảng đến 500 độ cho đến 600 độ. 여기는 300. Nhiệt độ phía phía bên dưới khi mà đi qua từ trên đầu đường boiler rồi nó sẽ có một phần đi xuống dưới ạ. Thì nhiệt độ ở đấy nó sẽ là khoảng 300 độ cho đến 400 độ. Ở đấy thì nó cũng sẽ có phần cho bám ở đấy nữa. Ngay phía trên lò hoặc là phía bên dưới đường ống đi ra. 에어히터는 더 낫네. 에어히터는 이 정도 될 거예요. 아마. Thì nó khoảng cũng có thể là khoảng Đúng 100, không? 100 độ đến 200 độ, nhưng ở đấy cũng sẽ 늘어갔죠. cho bám vào ở trên phần phía đầu trên lò là sẽ có cho bám vào đó. 근데 이 정도 온도에서 약간 액체 상태처럼 이렇게 흘름성을 갖는 애들이 눌러붙을 경우 Thường là những cái thành phần hóa học mà nó biến trở thành chất lỏng trên đó thì nó sẽ bám lên trên 온도가 높아서 nhiệt độ nó cao đúng không? 그러니까 멜팅돼 있는 상태가 되는 거죠. 멜팅. Thì nó sẽ trở thành cái tình trạng là nó chảy. 그러면 여기 어떻게 돼요? 우리가 부식이라는 거를 부식이라는 걸 아신다면 뭐 여기 부식까지 설명하기 너무 길어서 그런데요. Này. 이렇게 흐름이 있으면 거기에서 부식이 생기는 겁니다. Thường là tình trạng ăn mòn ấy, cái này là kiến thức khá cơ bản đúng không? Ăn mòn là khi nào phần nào mà nó có chất lỏng hoặc là những cái phần nó chảy xuống thì sẽ dễ gây ra ăn mòn. 그래서 여기는 고온 부식, 여기는 저온 부식. Đấy là phần phía bên trên ý, nó sẽ là nhiệt độ cao ấy và nó có chất lỏng ở đó, nó chảy xuống men, có hiện tượng chảy như vậy nó sẽ gây ra ăn mòn nhiệt độ cao. Còn phần phía dưới là nhiệt độ chỗ mà cho bám vào phần là có nhiệt độ thấp hơn là 100 đến 200 độ ấy, kiểu đấy sẽ gây ra hiện tượng là ăn mòn nhiệt độ thấp. 우리가 워터는 100도씨에서 물이 된다고 100도씨가 아니라 100도씨에서 가스에서 물로 변하잖아요. Thường là khí trên 100 độ thì sẽ chuyển thành nước đúng không ạ? Để thành trở thành chất lỏng nhé. 근데 보일러 상에서는 Nhưng mà ở trong boiler của mình 그러니까 워터에 보일러 상에서 워터 안에 워터가 그 다음에 아까 염산이나 ở trong nước nhé, ở trong boiler thì nó sẽ có thêm cả 황산 같은 게 들어있으면 nó có những cái chất khác ví dụ như là HCl rồi 더 높은, H2SO3 chẳng hạn. 더 높은 온도에서 리퀴드가 돼요. Thì nó những cái vì trong nước nó có thêm những cái chất hóa học khác ấy, thì nó sẽ biến thành 그러면 여기에 khí, dễ gây ra được khí biến thành nước, 눌러붙죠. biến thành chất lỏng nhiệt độ cao hơn. 그게 또 부식인 겁니다. Khi mà khí đi qua đó thì với nhiệt độ mà khoảng 130 độ C ấy, thì nó cũng sẽ biến thành chất lỏng. 잠시만요. EPA 그림이 나올 것 같아요. 수능이 안 나오나? Lần trước lại có cái hình ảnh về 자, ăn mòn. 아까 파울링이나 이런 거에 의해서 애쉬가 여기 위쪽에 번들에 달라붙었다고 했잖아요. Nhưng vừa nãy thầy có nói là do cái hiện tượng là fouling ý, nó sẽ gây ra là việc là cho nó dính lên gần các cái đường ống ở phía bên trên của lò đúng không ạ? 애쉬가 달라붙었어요 이렇게. Đó, cái phần cho nó dính vào đó, gần vào đường ống. 그래서 부식이 난 거예요. 스케일에서도 부식이 나듯이. Đó, nó bám cho vào xong rồi nó gây ra hiện tượng ăn mòn giống như bên dưới. 이거는 로우 템프 컬러전입니다 이게. 저온 부식. Ở bên dưới thì là ăn mòn nhiệt độ thấp. 둘이 뭐가 다를까요? 하이 템프 컬러전, 로우 템프 컬러전. Ở 뭐가 bên trên 다를까요? là sẽ là ăn mòn nhiệt độ cao, còn phía dưới là ăn mòn nhiệt độ thấp ạ. Mọi người thấy nó khác nhau như thế nào? 뭐가 다를까요? Mọi người thấy khác nhau như thế nào? 불러붙어서
무게가 올라갔어요. Nhưng ăn mòn nhiệt độ cao ấy, thì nó sẽ tạo thành một cái lớp, thêm một cái lớp dính vào nên là nó sẽ làm tăng khối lượng. 로우 템퍼는 물이나 엑시드, 뭐 산성물 같은 것들이 들러붙어서 이렇게 부식이 일어난 거로서 이렇게 무게가 줄어들어요. 감육된다고 하는데 감육이 Còn nhiệt 들어가죠. ăn mòn nhiệt độ thấp ấy, thì là ví dụ những cái chất lỏng có thành phần axit nó sẽ làm bào mòn và nó sẽ làm giảm khối lượng, thì là ăn mòn nhiệt độ thấp. 이런 일들이 이제 보일러에서 애쉬로 인해서 벌어지는 일들입니다. Thì tất cả những cái này là những cái vấn đề mà từ tro gây ra ở trong cái lò của mình đó. 아직 이런 뭐 경험이 많으시진 않을 수도 있는데 이런 상황으로 고생하는 발전소들이 있어요. Thì có bây giờ mình chắc là mình vẫn chưa kinh nghiệm qua những cái vấn đề như này, nhưng sau này vận hành thì mình sẽ có những cái vấn đề như này có thể xảy ra được. 그리고 아마도 애쉬 콘텐츠가 낮은 걸로 알고 있어요. 애쉬의 양이 성분 양이 아마 이 발열량이나 이런 거 보면 낮을 가능성이 높은데 Thì theo thầy không rõ chính xác nhưng mà có thể là than của mình có thành phần 프로테이지가 얼마 tro khá là thấp so với thành phần chất gốc. 애쉬 프로테이지가 얼마 되는지 아시는 분 있어요? Mọi người có biết là chắc mọi người biết là thành phần tro của than mình bao nhiêu không? bằng đâu Bằng chất đốt à? Và bằng chất bốc à? Mọi người biết là không? bằng nó tiếng 첫 번째 테이블에 있대요. 아까 그 테이블. 그게 나와야 돼? 그러면 어쨌든 우리 지금 이런 애쉬에 관한 문제점은 석탄 발전소가 늘 갖고 있는 한계로서 이거를 극복하면 엄청난 성과라고 생각을 해요. 그래서 한국에서 쓰는 건 고열량 호주탄이 많아요. 근데 고열량 호주탄은 한국에 들어올 때 애쉬가 30% 정도까지 높은 것들도 많이 들어가요. Thì thực ra đây là một cái vấn đề chung của toàn bộ những nhà máy phát điện liên quan đến than. Thì nếu mà mình chỉ có thể quản lý được cái vấn đề liên quan đến tro này thôi cũng là một cái thành quả rất là lớn trong việc vận hành nhà máy than. Còn ở như ở Hàn Quốc thì họ dùng than rất là khá là nhiều nhà máy dùng than của Úc ấy. Và than của Úc thì có tỷ lệ tro khá là cao, khoảng 30%. Có những cái than mà đến khoảng 30% tỷ lệ tro cơ. 그 애쉬로 인한 문제는 훨씬 더 큰 문제들이 많아요. 지금 얘기해 드린 것보다 훨씬 더 큰 문제들이 많은데 실제로 고무신과 저무신은 우리가 잘 모르는 상태에서 운전되다가 나중에 이제 오버할 때나 이제 확인할 수 있는 것들이고요. Thì từ những cái vấn đề liên quan đến thành phần than này thì nó có không chỉ những cái vấn đề mà thầy nói đây mà nó còn có những cái vấn đề lớn hơn rất là nhiều. Và ví dụ như cái vấn đề liên quan đến ăn mòn nhiệt độ thấp hay nhiệt độ cao ấy, thì lúc vận hành mình không thể biết được, chỉ có lúc overhaul mình mới biết được thôi. 평소 때는 하이 애쉬를 가진 차는 가장 제일 우리가 연소를 하기 어렵고 콜 브랜딩 하기 어려운 거는 리히터 슈퍼히터에 스프레이를 끼거든요. 온도를 낮추기 위해서 그 양이 많아진다는 거예요. Thì thực ra những cái than mà có tỷ lệ tỷ lệ tro cao ấy, thì nó sẽ có nghiền hơn và cũng sẽ khó trộn hơn. Và đặc biệt là khi mà ở superheater thì mình sẽ phải phun nước để điều chỉnh nhiệt độ ấy, thì lúc đấy mình cũng sẽ phải phun ở phần superheater nhiều hơn. 근데 요거는 이제 되게 조금 중간에 이제 조금 더 이제 설명이 들어가야 될 것들이 있어요. 근데 이거는 나중에 혹시 발전소 운영 중에 애쉬 관한 트러블이 있을 경우에 좀 저한테 메일을 주시거나 하면 제가 대답해드리겠습니다. Ở đây thầy chỉ bảo là giải thích đơn giản một chút ở giữa bài giảng thôi, còn nếu mà sau này trong quá trình vận hành nhà máy của mình mà có vấn đề gì liên quan đến tro mà cần phải hỏi thầy thì lúc nào cũng có thể email cho thầy được. 중요한 것들을
시간이 얼마 없는 관계로 되게 còn nhiều 빨리 thời 빨리 gian 진행을 thì 해서 thầy sẽ tiếp tục đến phần 콜 브랜딩을 어떻게 절차를 진행하는지 와. các cái quy trình của việc là mình trộn than á. 한 10미니 퀘스천 타임을 Mình sẽ, sau đấy thì thầy sẽ có khoảng 10 phút để cho mình hỏi nếu mà có câu hỏi gì với thầy ạ. 이제 딱 내가 이제 콜 브랜딩을 해야겠다 마음을 먹으면 Đầu tiên là bây giờ mình bắt đầu là trong cái quá trình phối trộn than nhé. Bây giờ mình bắt đầu phối trộn than nhé. 탄의 성분 분석 결과를 먼저 확인해요. Đầu tiên là mình sẽ phải kiểm tra cái phân tích thành phần trong than. 만약에 분석을 안 하시다 하시면 공장에 있는 데이터를 확인합니다. Nếu mà mình không có phân tích được tự phân tích ở phòng thí nghiệm ấy, thì mình sẽ phải xem cái bảng thành phần than mà cho ở trong cái đơn đặt hàng của mình ấy. 그래서 탄을 이런 탄이 들어왔으면 이렇게 하면 되겠다. 데이터를 보고 그 다음에 이거를 아까 저기 상희 씨 이거 아까 엑셀 파일도 다운받았나? 네, 맞아요. 잠깐만요. 새 폴더 하고 있어요. 아니 이거 함부로 건드리면 안 되는데. 뉴 폴더 있어요. Trong cái than mình là trộn sẵn ở tàu mình mang vào đúng không? Còn là nông sản tăng. Có sẵn trộn rồi. Chứ mình À, không không trộn có trong bán. nhà máy đâu. Nhà máy mới thiết bị tấn còn là nông sản. 이거를 띄워줬으면 좋겠어. 이게 계속 이런 데이터 관리가 계속 발전해 오긴 했는데 Thì đây là sau khi mình biết thành phần của than đúng không ạ? Thành phần trong than thì nó sẽ có một cái bảng đây để nhập dữ liệu vào. Và dữ liệu này nó sẽ là những cái bảng mà mình sẽ phải giữ dữ liệu từ rất là nên là mình sẽ phải giữ liên tục của nó. 아직도 뭐 수많은 시스템, 뭐 수많은 뭐 AI, 예측 시스템 막 되게 많아요. 근데 아직도 뭐 통합 관리 시스템 별도로 만들기도 하고 근데 아직도 담당자들은 엑셀 쓰는 게 제일 편해요. Thì thực ra là bây giờ nó có phát triển rất là nhiều phương thức để mình quản lý thành phần trong than, ví dụ có cả AI này, rồi có cả những cái chương trình riêng để mình nhập các dữ liệu liên quan đến quản lý than rồi, nhưng mà thường là cái nhân viên mà liên quan đến bộ phận trong than này thì dùng Excel rất là dễ nhất. 제가 좀 해드릴게요. 내가 좀 도와주셨구만. 네. 그러면 여기는 이 탄이 들어온 날짜만 Ví dụ như là sẽ là có cái than nó đi vào, nó đi nhập kho vào ngày nào. 여기는 비투미너스 콜, 섭 비투미너스 콜을 얘기합니다. Ở cái phần bên này là nó sẽ là cái tên của than, ví dụ là 이게- bitum hay là sub bitum nhá. 한국말로 이게 섭 비투미너스 콜, 이게 비투미너스 콜이에요. Thì nó là tên tiếng Hàn nữa, nó sẽ là ví dụ mình sẽ điền một cái cột là loại than gì sub bitum hay là than bitum. 그리고 이거는 이 배가 들어온 넘버입니다. Rồi tiếp tục là cái số của cái tàu chở than vào. 여기는 국가, 아메리카, 러시아. Than của nước nào, ví dụ than Mỹ hay than Nga. 그리고 탄종, Rồi tên, ACH, 뭐 PB 이거 네이버고 콜. tên của cái loại than. 그다음 이거는 얼마 들어왔고 그다음에 나머지는 분석 데이터가 쭉 지금 있어요. Sẽ có tiếp tục là đã vào bao nhiêu tấn này, khối lượng vào, xong rồi phía sau là sẽ có cái thành phần bảng phân tích thành phần đó. 이거는 칼로리 밸류, 발열량입니다. Nó sẽ là đầu tiên là nhiệt trị đúng không ạ? 이거는 수분, 황분. Rồi nó sẽ có tỷ lệ, ví dụ như là tỷ lệ độ ẩm này, 그리고 아까 잠깐 tỷ lệ 얘기했는데 miêu chẳng hạn. 이 교재를 보면은 발표 자료를 보면은 HJI라는 내용이 있어요. 그래서 이게 100을 넘으면 뭐 HJI가 50을 넘으면 괜찮다, 뭐 50 이하로 숫자가 낮아지면 안 좋다라는 그런 잘 갈리는 그 지표를 말하는데 HJI. Nếu mà 분쇄성. nó có cái phần ở trong cái bài giảng của thầy là sẽ có một cái tỷ lệ SCI là tỷ lệ là khả năng có thể, nghĩa là khả năng nó gọi là nó vào gọi là nó nghiền có tốt hay không ấy, thì phải trên 50 thì là mới là tốt. 그리고 여기 공업 분석이라고 해서 아까 픽스 카본, 볼레타일, Rồi tiếp tục là những cái thành 애쉬 phần 컨텐츠, 그리고 이게
여기 워터 이렇게 해서 이렇게 정리가 돼 있어요. Rồi tiếp tục là nó sẽ 대가리 섞으면 돼요. có thành phần, các cái thành phần ở bên trong ấy ạ. Thì ví dụ như vừa nãy thầy nói là có độ ẩm này đúng không ạ? Có tro này, rồi có chất bốc này, rồi có fixed carbon, có carbon cố định đúng không ạ? Thì mình cũng sẽ điền những cái thông tin về các thành phần đó vào. 그리고 아까 제가 제일 처음에 탄이 탈 때 CHONS, dash water 이렇게 하고 CHONS라고 했던 거 기억하시죠? Với cái trang đầu tiên ấy, thì thầy bảo mọi người là phải nhớ tất cả thành phần hóa học có trong than, nó còn có C này, rồi SO này, những cái thành phần hóa học của cái trang đầu tiên mà đánh dấu màu đỏ á. 카본, 하이드로젠, 니트로젠, 옥시즌 Carbon này, hydrogen này, rồi Sulfur. oxygen này, 이런 rồi 데이터들이 lưu huỳnh này. Đó là những cái thành phần hóa học có trong than ấy, thì mình cũng sẽ điền tỷ lệ ở đó vào. 여기에 들어가는 겁니다. 이런 데이터들. 그리고 아까 제가 말씀드린 애쉬 안에도 여러 성분들로 나눌 수 있다고 했었잖아요. 애쉬 안에. Xong rồi tiếp tục là như vừa này nói là mình sẽ có những thành phần hóa học có trong tro đúng không ạ? Thì Được tiếp không? tục là mình sẽ phải điền những cái thành phần hóa học tỷ lệ thành phần hóa học có trong tro. 슬래깅하고 클리커 할 때 뭐 베이스, 엑시드 나눌 때 SI 뭐 SI, TiO2 뭐 더해서 뭐 엑시드로 보고 이런 거 말씀드린 게 여기 다 데이터를 이렇게 넣었습니다. Thì bởi vì là mình đã có cái data này rồi, nhưng mà thầy vừa nói là sẽ có cái con số để biết là có tỷ lệ sinh xỉ có mạnh hay không ấy, mọi người nhớ không ạ? Thì là cái đây chính là cái data để tính được cái tỷ lệ sinh xỉ đó. 그리고 요거는 회 운점이라고 해서 얼마나 얘가 잘 녹느냐를 테스트하는 방법이 있어요. 그걸 오늘은 말씀드리지 못했어요. Nó 시간이 có cái 없어요. tỷ, còn một phần nữa là cái 마지막에 남은 말씀드릴게요. khả năng chảy. 얼마나 잘 녹는지 그 중에서 제일 잘 녹는 게 IDT라고 하는 걸 봅니다. Cái phần này thì hôm nay là hơi ít thời gian thì không thể không nói rõ là cái khả năng chảy của nó, ví dụ như IDT này. IDT는 온도를 의미하는데 온도가 낮으면 어떻게 했어요? Nếu mà ví dụ 애쉬의 온도가 낮았을 때 녹는다는 걸 cái khả năng chảy 처음에 của cho ấy, ví dụ như là nhiệt độ thấp chẳng hạn, nhiệt độ thấp thì cái khả năng chảy nó sẽ như nào? 처음에 애쉬가 처음에 녹기 시작하는 온도를 Initial Deformation Temperature라고 해서 처음에 녹기 시작하는 그 점을 나타내는 온도예요. Thì nó chính là IDT, thì nó chính là cái nhiệt độ thấp nhất, nghĩa là nhiệt độ để bắt đầu cho để nó bắt đầu chảy. 그러면 애쉬가 겉에 같은 녹았다는 얘기잖아요. Tức là cái 걔네들이 bên ngoài của cho nó bắt đầu chảy rồi đúng không ạ? 달라붙을 수 있겠죠. Tức là khi nào nó bắt đầu chảy, tức là nó có thể có khả năng nó bám vào tường đúng không ạ? 왜냐하면 표면에 점성을 가질 때부터는 벽에 달라붙을 수 있는 여건이 되잖아요. Thì tức là khi mà cái bề ngoài của than, cái tro này nó bắt đầu dính ý, tức là nó bắt đầu chảy ra thì nó có khả năng nó bắt đầu dính được rồi. 그래서 IDT가 1200 이하면 좀 잘 눌러붙는다라고 얘기를 합니다. IDT mà nó dưới 1200 thì là cái khả năng nó bị chảy và nó dính vào là nhiều hơn. AC가 잘 눌러붙는다. 보통 1000도씨에서 1500도씨가 거의 뭐 포스탄 1500도씨 정도 되거든요. 근데 최상위 그 정도 범위 내에서 이게 움직여요. IDT가. Rồi IDT là từ khoảng từ 1000 cho đến 1500. 이거는 그 우리가 사온 탄의 특성인 거죠. Thì nó chính là cái đặc tính của than mà mình mua về đó. 그래서 IDT가 낮으면 슬래깅 걱정을 좀 해야 되는 거고 이렇게 되는 거죠. Nếu mà IDT mà thấp á, thì là mình sẽ phải lo đến việc là than cho của than là sẽ dính. 그래서 이렇게 하게 되면 프로그램으로 합니다. 위로. 위로. 네. 아까 우리 배번호 막 있었죠? 여기다 넣는 거예요. 노란색만 입력하면 되는 거예요. Tiếp tục những cái bảng tiếp theo ấy là cái phần màu vàng là mình chỉ cần điền vào những cái phần màu vàng thôi ạ. 저 번호 한번 바꿔볼래요? 여기다 50으로 한번. Tức là file Excel này nó 여기를 이제 tự động 번호를 hóa rồi. Cái con số đấy là con số của số tàu á. 편집 모델 좋아요.
모든 데이터가 싹 바뀌어요. 그 다음에 이제 여기 들어가 있는. Ở cái trang tiếp theo là mình chỉ cần thay đổi đúng cái số tàu ấy, là những cái data nó sẽ tự động nó chuyển sang đúng theo cái số than nhập tàu vào. 아무거나 뭐 30몇 도 남들. Đó. Thì những cái data này nó tự chuyển đúng không? 뭐 아까 입력됐던 데이터들로 다 여기가 전환돼요. 이 기본적인 데이터들이. Thì từ những cái data mà mình nhập dữ liệu cơ bản của than ở trang này cùng là cái test đầu tiên ấy, 이거는 chuyển sang bên này là nó sẽ tự động chuyển sang cái tab thứ hai. 콜 브랜딩 비율이에요. Còn cái phần cái màu vàng thầy đã bạn thầy đang chỉ đó là cái tỷ lệ than của mỗi loại than thì mình trộn đó. 여기를 50, 50 해요. Ví dụ như mình trộn là 50-50 그렇죠. 싹 thì 바뀌어요. 데이터가. những con số nó sẽ khác đúng không? Ví dụ như hai loại than trộn 65%, 35% thì nó sẽ khác, trộn 60, 50-50 nó sẽ khác. 데이터로 해야 돼. Và mình sẽ nhập tỷ lệ vào đấy và nó sẽ ra kết quả như thế này. 위로 올려봐. 다시 뭐 물어보고 막. 여기 그 비율이 넣으면 그러면 결과가 달라지고. 다 달라진 거 있죠. 그러니까 이게 넣을 때 여기 자동으로 숫자가 바뀌는 걸 보일 거예요. Thì bên này nó sẽ có các hạng mục đúng không ạ? 바뀔 때 여기 바뀌는 걸 한번 보세요. 숫자가 60대 40대 바뀌죠. Đó khi mình đổi tỷ lệ nhá, 60-40 là tất cả kết quả nó sẽ ra khác thôi. 이제 이 의미는 뭐냐면 섞었을 때 데이터로 바뀌는 거예요. 이 비율로. Thì tức là cái ý nghĩa của việc này là mình trộn than như nào là tất cả các thành phần nó cũng sẽ khác đi, và những cái tỷ lệ này nó tùy theo tỷ lệ này mà những cái con số ở trong phân tích than nó cũng sẽ khác. 뭐 시간이 되시면 한 명씩 와서 숫자 한번 넣고 이렇게 연습을 할 수는 있는데 그런 건 안 될 것 같아서 이렇게 바뀌면 바뀌고 올려버리죠. Thì 올려줘. bình thường mình chỉ cần đổi tỷ lệ than ấy, 그러면 đổi những con 밑에 số khác nhau sẽ thấy được các cái kết quả phân tích than nó sẽ khác nhau. 각각의 혹시 연소를 하면 어떻게 될지의 예측 치별이 나와요. Ở phần này sẽ có phần cái chỉ số phán đoán. 발열량, 클링커, 삭스, 미연분, 그리고 밑에는 양호, 위험, 보통, 양호 이런 식으로 나와 있죠. Khi mà mình thay đổi tỷ lệ trộn than nhé, hoặc là thay đổi cái loại than ấy, thì nó sẽ ra được những cái con số khác nhau đúng không ạ? Thì mình sẽ phán đoán được, ví dụ như là có clinker có ra được nhiều hay không, nó đã có ví dụ như clinker nó đang là CI ấy, nó đang 100 nhá, là màu đỏ tức là nguy hiểm, tức là nó sẽ ra được clinker nhiều này. Rồi ví dụ là tỷ lệ NOx có ra nhiều hay không, rồi tỷ lệ SOx có ra nhiều hay không. Đó, thì là khi mà mình thay đổi là nó sẽ ra được hết những cái dự đoán về thành phần sau khi mình đốt. 그리고 원래 보일러 운전은 보일러가 만약에 열량이 떨어져요. 열량을 공급 못하고 있어요. 보일러 안에서 만약에 그런 사태가 발생하면 Trong trường hợp mà ví dụ mình đốt lò mà cái nhiệt lượng mà mình mong muốn nó không ra được ạ. 제일 먼저 움직이는 게 콜피더예요. 콜피더가 그러니까 보일러가 차가워진다는 건 결국은 그 배관 내 온도가 적정하게 못 들어간다. 그럼 콜피더가 연동돼서 움직여요. Thì giống như mình biết là khi mà thấy nhiệt lượng trong boiler bị thấp, nhiệt độ thấp thì mình sẽ khôi filter cái phần cung cấp than của mình sẽ thêm than vào để đốt cho nhiệt độ cao lên đúng không ạ? 그럼 콜피더가 너무 과부하가 걸리면 안 되겠죠 또. Thì kể cả phần cung cấp than này nó cũng không thể hoạt động quá mức được đúng không ạ? 우리는 저희 기준으로는 200 정도를 얘기해요. 아워당 톤이 200 정도 들어가는 걸 괜찮다라고 판단하고 있어요. Như ở Hàn ấy thì tỷ lệ cấp than ở cái khối feeder của nó ấy thì là khoảng 200 tấn một giờ thì là ổn. 근데 지금 전체적인 데이터로 발열량이 어느 정도 나왔고 이런 건 다 확인이 됐으니 결과론적으로는 이것까지도 운전을 하면 이런 상태가 될 것이다. 각각의 상태까지 예측하는 데이터가 바로 나옵니다. Và có cả cái họ sẽ có tính được cả những cái dự đoán được cả những cái thông số liên quan đến việc khi mà mình vận hành boiler, ví dụ như là nếu mà những cái than như này trộn như vậy thì nó sẽ ra được tỷ lệ cấp than bao nhiêu tấn một giờ được, và những cái con số liên quan khi mà mình vận 그래서 hành. 아니 오히려 그걸 이제 먼저 말아. 슬라이드요. PPT요. 이렇게 예측을 하는 우리 어떤 아까 같은 프로그램을 각자 갖고 있어요. 각자 담당자만의 프로그램이 있어요. 왜냐하면 그 사람만의 어떤 노하우를 가진 프로그램을 계속 개선해가면서 만들고 있는 거예요. Còn cái file Excel đấy, cái file program rồi ấy, thì là nó không phải là có quy định gì đâu, tức là tùy theo
nhiệm cái nhiệm vụ đó, họ sẽ lập theo cái kinh nghiệm của mình cũng như là cái kiến thức của mình. 그게 Họ sẽ lập lên một cái 뭐냐면 bảng Excel rồi cái program rồi cái chương trình họ lập sẵn như vậy. 자 이제 뭘 넣는지 이런 식으로 이제 그 인풋 프로그램을 통해서 결론이 났으면 결론으로 이제 우리가 페이퍼를 이제 시트를 만들어서 저기 작업자에게 넘겨주는 거죠. Đó thì khi mà mình bắt đầu mình điền thông tin phân tích về data về than vào rồi ấy, thì mình sẽ ra được một cái bảng đúng không ạ? Thì sau đấy thì mình sẽ đưa cái bảng về trộn than đưa cho cái người về cái bên bộ phận trộn than. 그리고 이제 저쪽으로 와서 이제 뭐 이런 거 끝났다 치고 그 다음에 이제 실제로 떼면서 데이터를 또 취합을 해요. Sau khi mà mình trộn rồi mix 하는 다음에요. 이제 믹스에서 우리가 이제 계획안을 줬잖아요. 그럼 그 계획안대로 이제 열심히 작업자들이 핸들링을 해서 풀 핸들링을 해서 넣어서 실제로 그 탄이 들어갈 때 결과치가 또 보일러 내에서의 시스템으로 모니터링이 되잖아요. Thì tức là khi mà mình trộn than xong rồi đúng không ạ? Sau rồi đưa ra bên trộn than xong rồi mình chuyển vào boiler thì là mình sẽ cũng vậy có những thông tin phân tích liên quan đến boiler của mình đúng không ạ? 그러면 우리가 예측했던 거는 피드백에 해당하는데 우리가 예측했던 거는 아까 프로그램으로 돌렸더니 콜피더는 이만큼 락스 삭스는 이만큼일 것이다 예측한 거랑 서로 비교를 하는 거예요. 실제 데이터 우리가 어떤 거랑. Sau khi mà mình cho than và mình đốt cháy rồi thì mình sẽ thu thập cái kết quả cháy, nhưng mà cái dữ liệu sau khi cháy mình so sánh lại với cái bảng mà lúc nãy mình dự đoán ấy, là ví dụ như mình dự đoán là tỷ lệ NOx sẽ ra như này, tỷ lệ SOx sẽ ra như này, thì lúc cháy xong ấy thì nó có thực sự là ra đúng theo cái tỷ lệ dự đoán của mình hay không. 그리고서 그걸 반영해서 피드백해서 콜 프로그램을 고쳐줍니다 다시. Sau đấy thì mình sẽ đưa lại feedback rồi là mình sẽ bắt đầu mình sẽ nâng cấp lên cái phần mềm phần mềm phân tích data về than của mình. 네, 땡큐. 그래서 이런 절차를 거치게 되고 거기에 들어가는 데이터들은 이런 것들이에요. 아까 저희가 갖고 있던 데이터들. 그래서 Đó. 그리고 Đây là những cái phần phía sau là những cái phần data mà vừa rồi mà thầy có nói trong cái bảng Excel của thầy đó. 근데 여기 이제 이렇게 해서 되게 쉽죠. 이렇게 데이터를 뽑아서도 되는데 문제가 발생하는 게 있어요. 기계가 고장나는 거예요, 현장에. Ví dụ như cũng có những vấn đề ví dụ ở ngoài hiện trường là máy móc của nó bị hỏng chẳng hạn, 그리고 탄의 위치가 안 좋은 거예요. hoặc là vị trí của than nó không tốt chẳng hạn. 그러면은 이걸 갖고 있어야 되는 거예요. 그래서 Thế là mình sẽ phải có một cái hệ thống như này, một hệ thống quản lý như này. 그러면은 엔드 파일이 있고 이제 프론트 파일이 있으면 어디부터 내가 뭐를 먹고 이거를 그 스태커 리클레임으로 뽑아야 될지를 Thì mình sẽ có vị trí than và khi mà mình cho vào vị trí than mà mình cho vào kho đúng không ạ? Và vào bãi thì mình sẽ phải biết rõ là than nào mình cho vào vị trí nào. 실제 탄이 어디 있는지를 이렇게 나타내는 데이터를 항상 갖고 있어요. 예를 들어서 우리가 도저히 먹을 수 없는 위치에 있어요. 우리가 갖고 갈 수 없는 위치에 있는데 야 이거를 넣어야겠다 하면서 오더를 내리면 안 돼요. Tức là mình sẽ phải biết được vị trí, có những cái vị trí mình cần than đó nhưng nó vị trí nó không thể lấy được chẳng hạn. Thì là mình cũng không thể order những cái loại than, ví dụ mình không thể yêu cầu là trộn cái loại than đó được. Mình biết được cái vị trí đó được. 오늘 6번 벨트가 끊어지거나 오늘 6번 벨트가 끊어지거나 6번 리클레이머가 고장났는데 6번 넣으면 안 되겠죠. 야만 몰도로 주면 안 Hoặc 되겠죠. là ví dụ như mình có mấy bãi, ví dụ 5, 6, 7 bãi rồi đấy. Và ví dụ như bãi số 6 mà truyền của nó, cái tải của nó bị hỏng, hoặc là cái phần lấy than lên của nó bị hỏng chẳng hạn. Thì mình cũng không thể order là trộn than ở bãi số 6 được. 그래서 이런 것들을 다 반영해야 돼요. 그래서 여기 빼고 저기 빼고 해서 이걸 담당자는 항상 들고서 이제 보면서 해요. Thì thường là cái người quản lý phần than này thì bao giờ mình cũng phải có một cái chương trình, cái phần để mà quản lý là vị trí của than, rồi vị trí của than ở từng bãi. 지금 어디 뭐죠? 근데 메인창이 안 뜨는데. 희한하네. 이거 어떻게 될까요? 옮기려고 하는데 내가 직접 와서 옮겨야 될 것 같은데. 뭐를 이게 선대가 떨어져갖고 직접 내가 손으로 옮기면서 이제 거의 다 미치겠어. 요거 옮길 수 있어야 되잖아. 움직여지네. 이거는 그래서 이제 우리가 하루하루 내려주는 이게 조금 과거형일 수는 있어요. 이런 식으로 A 시프트, 뭐 애프터 시프트 어떻게 넣어라라는 거를 이렇게 내려주는 거예요. Thì đây là
chỉ là ví dụ thôi ạ. Có mỗi nơi thì nó sẽ có khác, có nơi thì nó là một cái phần mềm hơn rồi ạ. Nó là hệ thống. 근데 베이스는 이런 거를 직접 이렇게 엑셀로 만들어서 하는 데서 시작된 겁니다. Nhưng mà thường là ngày xưa là ta dùng cái bảng Excel như này là mình biết là trộn than, ví dụ là tổ máy số mấy số mấy số mấy thì phải trộn như thế nào. 그래서 보시면은 머큐리 콜하고 뭐 글로벌 콜하고 NTEC 콜을 3대 6대 1로 작업해라 이런 식으로 넣어준 거예요. 그리고 사이버 ABM을 뭘 넣고 나머지는 뭘 넣고 해서 되게 복잡하게 오더를 준 겁니다. Thì mình sẽ có một cái phần order để trộn than, ví dụ như là trộn than McQueen A này, rồi cộng theo là trộn than Global Core, trộn than là NTEC với tỷ lệ nào, tỷ lệ 361 chẳng hạn, thì là sẽ có cái order để lúc mà mình trộn than nữa. 그리고 여기는 이제 우리 그 결제 선상에서의 이제 결제를 받도록 돼 있어요. 이게 워낙 잘 문제이기 때문에 이걸 잘못 넣으면 보일러가 바로 달갈 수 있기 때문에 그날 저녁에 이제 연수가 완전히 망가질 수 있기 때문에 결제를 다 받게 돼 있어요. Thì cái file này bao giờ mình cũng sẽ phải có ký kiểu quyết định ấy. Tức là chỉ cần trộn sai than trong cùng tổ máy thôi cũng dẫn đến những vấn đề rất là nghiêm trọng. Thế là bao giờ cũng sẽ phải có người chịu trách nhiệm để ký cho cái việc là cái bản kế hoạch trộn than. 이제 최종적으로 어떻게 이런 그 프로세스를 가질 것인가는 이제 각 발전소마다 고민해서 이제 뭐 우리는 이게 됐다 해서 하는데 기본 베이스는 여기서 출발하는 거예요. Thường là mỗi nhà máy sẽ có một cái phương pháp quản lý cũng như là phương pháp trộn than riêng, nhưng mà thường là cái cơ bản là họ sẽ quản lý cũng như là order về trộn than như thế này. 자 이제 거의 마무리로 가겠습니다. Thì bây giờ là mình sẽ kết thúc cái bài cuối để kết thúc cái bài giảng. 선생님 이거 아 이게 좀 수가 안 가. 이게 안 돼. 그래서 이제 뭐 다른 거보다 지금 여기까지 해서 뭐 뒤에는 이제 그 우리 대표적인 이제 시스템으로 하는데 디자인들이 있는데 그런 이제 교육 자료에 있는 내용들을 참고하시고요. còn cái phần sau là nó sẽ có cái phần quản quản lý liên quan đến hệ thống ấy ạ, là ví dụ của bên Hàn Quốc thì mọi người có thể tham khảo cái tài liệu của thầy. ví dụ quản lý ạ. 질문 받고 그 식사로 가셔야 되니까 질문 한 5분만 해야 될 것 같습니다. 그래서 따로 질문이 있으시면 이제 저한테 Có câu hỏi gì với thầy không ạ? Nếu mà không thì mình sẽ nghỉ trưa, ăn trưa xong đến buổi chiều mình nói tiếp một khác. 그리고 수업 끝나면 제가 명함이 필요하시면 한 분 많이는 안 갖고 왔는데 필요하신 분은 Nhưng mà ai có cần 대표로 danh thiếp của thầy thì có thể xin thầy để sau mình có câu hỏi nào để gửi email cho thầy. 그래서 질문 있으신 분이 끝으로 Có ai có câu hỏi không ạ? 많이 지치신 것 같은데 타이어드는 타이어드. 네, 없는 것 같아요. 질문 없어요? 그러면 여기서 마치도록 하고요. Thế thì mình nghỉ buổi sáng nhé, mình nghỉ trưa. 수고 많으셨습니다.